rượu chôn dưới cây qua mận mùa đông năm ngoái. Hôm nay lấy trà hầm nóng uống rất ấm áp. Chỉ sợ đây là lần cuối cùng trong cuộc đời ta được ngắm tuyết. Năm sau và năm sau nữa, Dương Đình đều có thể bên đại nhân hâm rượu ngắm tuyết. Dương Đình, nếu như thật sự đến ngày đó, ta hy vọng ngươi đừng do dự. Đại nhân, rượu sắp lạnh rồi. Nói bao nhiêu lần rồi, gọi ta là Lạc Nguyệt. Thời gian trôi qua như giấc mộng, trăng lặng trên sông núi suốt đời. Yang Ninh, 别忘了我们的约定。 Vị thí chủ này, tôi thấy cậu có một vầng trán đầy đặn, một cái má tròn đầy, có đôi môi chày, hàm răng trắng, dái tay rủ xuống. Tương lai chắc chắn cậu sẽ trở thành trụ cột của quốc gia. Nhìn tiếp đến bức tranh vẽ này, đó là một phong cách vẽ rất tuyệt, với ý nghĩa sâu sắc. Sứ mệnh hồi sinh truyện tranh Trung Quốc giao cho cậu nhé. Lấy tất cả những thứ này đi, chỉ lấy của cậu 1000 tệ. Để sự tài năng thiên bẩm của cậu 300 tệ. 100 tệ được chứ? 50 tệ chắc có chứ? 15 tệ mua hay không thì tùy. Trả lại tiền lẻ. Đi đây. Có gì mà gây gớm chứ? Chẳng qua chỉ là biết đụng thai thôi. Nếu tôi sinh ra sớm hơn 500 năm thì nhất định cũng sẽ là anh hùng cái thế, chuyên cướp đồ của hạng người như cậu chia cho người nghèo. Tổ tiên à, người hãy hiển linh đi. Cháu trai của người đã nghèo khổ đến mức này rồi. Gió lạnh nổi lên, ma quỷ sẽ xuất hiện. Cấp như luật lệnh. Ẩn. Dương Kính Hoa, nộp tiền nhà đi. Tiểu tử này đi đâu rồi nhỉ? Đi đâu rồi? Đi đâu rồi nhỉ? Lại còn gió lạnh, lại còn quỷ à? Còn cấp như luật lệnh. Chị à, chị cho tôi thêm 3 ngày đi. Năm ngoái cậu cũng nói như vậy. Biểu hiệu của tổ tiên cầm cho chị, hoàng gia đích thân ngựa bút ban tặng, đáng giá lắm đó. Chị thả tay ra đi. Cái tấm gỗ mục đó của cậu, tôi có đốt cũng không đủ nấu cháo nữa. Sao cậu không thể đặt tâm tư lên việc đúng đắn chứ? Nhà máy xử lý chất thải có một đống truyện tranh cũ, tôi đã hỏi xong cả rồi. Tối nay đi lấy đi. Có cần tiền không? Tôi đã trả rồi. Lỗ trà chắc là ở phía này. Quả nhiên cậu nhìn thấy tôi. Vì thí chủ này, tôi thấy dáng vẻ của cô giống như bị đến tháng vậy. Chắc là một quan hồn. Nhưng mà hôm nay tâm trạng của tôi tốt, sẽ không tranh cãi với cô. Nếu như bây giờ cô rời đi, vẫn không có cơ hội được đầu thai làm người. Nếu không mới sợ là liệt tổ liệt tôn phù hộ. Con là con một với đời đơn truyền. Lần này nhất định phải có tác dụng.
Ôi trời, có chuyện gì vậy? 站在 Đừng 这 im 别动 đó, đừng di chuyển. Anh là ai vậy? Tôi là 我 Đoan 叫段 Mục 木 Hy, 希， là 是 Dương 幽冥 Minh 司， Tư, là 是 Trợ 为了 Linh 净化 Sư, 这个 tồn 世界 tại 灵 để 魂 thanh 出 lọc 现 linh 存 hồn 在的主 dẫn 人 độ 是 của thế gian. 端木 Đoan 希， Mục Hy. Tôi biết rồi, hai người đang quay phim phải không? Hiệu ứng trẻ tiền thật tuyệt vời. Vậy hai người quay đi nhé, tôi không làm phiền nữa. Dương Kính Hoa, anh đứng lại cho tôi. Một năm không may mắn, một nơi đầy thị phi. Ông nội tôi sẽ nghe các người sao? Sao lại là anh vậy? Âm hồn bất tán thế. 你在阴 Anh 魂 mới 不 là âm 散， hồn bất tán đó. 把这个 Đeo 带 thứ 上。 này vào đi. Xin lỗi nhé, tôi là trai thẳng. 你已经 Anh 死 đã chết 了， rồi. 这 Đây là 个 những khóa linh hồn. 是锁灵剑， Đeo 带 nó 上。 vào. Có thể đảm bảo linh hồn của anh không bị diệt. Anh mới chết rồi đó. Anh cũng không vào sau cơn điên. Anh đó có khuôn mặt của một người chết. Anh bị đập chết do đất rơi từ trên xe xuống. Không tin thì tự mình nhìn đi. 自己看。 Đây là ai vậy? Đầu bị nát như quả cà chua vậy. Tiểu tử, này, tiền biểu thông tin tử vong đi. Linh hồn không thể có bất kỳ ảnh hưởng nào đến con người và vật trên thế gian. Ông ấy không nhìn thấy anh, cũng không nghe thấy anh nói. Không thể nào. Nghe nói công ty chịu trách nhiệm về vụ tai nạn, trả mấy trăm nghìn tiền bồi thường. Nhưng người cũng đã chết rồi. Cần nhiều tiền như vậy để làm gì chứ? Mấy trăm nghìn, 200 nghìn cũng là mấy trăm nghìn, 900 nghìn cũng là mấy trăm nghìn. Rốt cuộc bồi thường cho tôi bao nhiêu tiền vậy? Tiếc là cô ấy còn là một cô nhi. Tiền được quyên góp cho quỹ từ thiện giao thông vận tải. Quyên góp rồi sao? Tôi lớn như thế này còn chưa từng được nhìn thấy nhiều tiền như thế. Chết rồi còn để cho tôi làm anh hùng lôi phong sống à? Tôi đã đồng ý chưa chứ? Tôi thật sự chết rồi sao? Tôi cũng đâu có làm chuyện gì xấu. Tại sao lại đen đủi như vậy? Trên đời này, mỗi ngày đều có người hỏi tại sao tôi lại thất nghiệp? Tại sao tôi lại bị bỏ rơi? Tại sao tôi lại ở trong loại gia đình này? Dương Kính Hoa, thay vì thắc mắc việc đã thành, chẳng thà đi đối mặt với sự thật, trở thành ảnh linh của tôi. Ảnh linh. Ảnh linh còn được gọi là bạn đồng hành của ma. Tôi là Dương Minh Tư, tuy tồn tại ở nhân gian nhưng có thể cảm nhận được sự tồn tại của minh giới. Tôi cần một bạn đồng hành tồn tại ở âm gian, nhưng lại có thể tiếp xúc với dương gian. Chính là làm đệ tử cho anh đúng không? Có ký hợp đồng lao động không vậy? Cái gì? Lương bao nhiêu? Có đóng bảo hiểm xã hội không? Mỗi năm có sắp xếp 2 kỳ nghỉ ở nước ngoài không? Anh đã chết rồi. Anh cũng biết tôi chết rồi. Khi tôi còn sống, chính là đi làm đệ tớ cho người ta.
Bây giờ tôi chết rồi mà vẫn muốn tôi đi làm không công à? Không có cửa đâu. Bây giờ tôi sẽ đi tìm cái bụng đầu thai, kiếp sau sẽ làm phú nhị đại. Tôi nguyện ý当影灵，我不要工资。 Tôi đồng ý làm ảnh linh, tôi cũng đồng ý để tôi làm giá. Cho thêm tiền tôi cũng muốn làm. Ôi, nhiều ma quá. Anh cũng là ma. Nếu như anh không làm ảnh linh của tôi, sau 7 ngày sẽ đầu thai chuyển thế. Tôi thấy đời này anh không có công đức gì. Chuyển thế chắc chắn sẽ rơi vào đạo súc sinh. Nhưng kiếp sau làm heo sợ quay cũng coi như công đức của anh rồi. Anh nhìn đây, kích thước của chiếc nhẫn này vừa khớp, cảm giác giống như làm theo kích thước tay của tôi vậy. Lão đại à, khi nào thì chúng ta bắt đầu làm việc? Chiếc nhẫn này thần kỳ quá, đeo vào thì có thể chạm được vào đồ vật. Ít ra tổ tiên của anh cũng là một pháp sư quản gia, đừng có thấy cái gì cũng ngạc nhiên như vậy. Ông chủ dường như biết tất cả thông tin của tôi vậy. Vậy nút ruồi trên mông của tôi màu ở bên trái hay là bên phải vậy? Đồ lưu manh. Cút. Được. Vậy vừa hay tôi sẽ để cho bản thân nghỉ ngơi mấy ngày, quay về tổ chức tang lễ cho mình. Đoan Mục Hy. Cái quỷ gì vậy chứ? Chú xiềng xích à? Nếu như anh còn dám chạy nữa, tôi sẽ đích thân siêu độ cho anh. Còn nguyên thiếu gia về nhà. Đoán được anh giàu có, nhưng không ngờ giàu đến mức này. Đoan Mục, việc anh tự ý thu nhận ảnh linh đã bị phanh phui rồi. Đang chờ anh đó. Cẩn thận chút. Không sao, đừng lo lắng. Không ngờ đường đường là Dương Minh Tư mà cũng không biết phép tắc như vậy. Chưa được sự cho phép của gia tộc đã tự ý thu nhận ảnh linh. Ảnh linh của tôi tự mình làm chủ. Đoan Mục gia không phải của một mình anh. Chủ này anh không làm được. Nếu đã thu nhận rồi, chỉ bằng tư độ luật. Cậu chẳng qua chỉ là một con chó ở bên cạnh Đoan Mục Hy. Nơi này không có chỗ cho cậu lên tiếng. Hơn nữa, cô hồn dã quỷ ở đâu chạy ra vậy? Các người không thấy mất mặt sao? Tôi là sứ Thanh Hoa à? Trời ơi, thứ này có thể đổ nhà được đấy. Trời ơi, Dương Kính Hoa, anh qua đây cho tôi. Đừng có ồn ào nữa. Đoan Mục Hy, sao anh có thể nói to tiếng với người lớn tuổi như vậy chứ? Kính trọng người già có hiểu không? Không ra thể thống gì cả. Bà ơi, cháu thấy bà tam định đều đặn, ngũ trụ trực tiếp lên tận đỉnh đầu. Vừa nhìn là biết tướng Trường Thọ. Không phải người bình thường. Vừa khéo, tổ tiên của cháu cũng là pháp sư. Ảnh linh này cháu sẽ không làm nữa. Kiếm một chức vụ gì đó ở dưới trướng của bà, chắc bà sẽ không để cháu phải thiệt thòi đâu vậy, đúng không? Cháu là Giao Giao. Thì ra là Thi Giao trở về rồi. Cháu thật là ngày càng trở nên xinh đẹp. Đứa nhỏ này cuối cùng cũng có lúc hiểu chuyện rồi, biết mà nhớ cháu dâu rồi. Đứa nhỏ Tiểu Hy này từ nhỏ đã lẻ loi một mình. Sau này nhờ cả vào cháu nhé. Bà nội à, đây là ảnh linh do Đoan Mục Hy tự ý thu nhận. Không sai. Một ngày là linh, cả đời là ảnh. Sau này cháu và Tiểu Hy chính là chim liền cánh, cây liền cành. Phải yêu thương nhau cho đến bạc đầu. Bà thấy chọn ngày không bằng gặp ngày. Chúng ta mau chóng cử hành việc đại sự của cháu và Tiểu Hy đi. Bà nội,
Cháu ở đây mà. Chúng ta ăn cơm trước đi. Được. Hai, tiên nữ, khi nào dự định sẽ hạ phàm để yêu đương? Xin chào, tôi là Tần Thi Giao, là vợ chưa cưới của Đoan Mục Hy. Hy Nhi à, đám cưới của cháu và Thi Giao sắp đến, nên hòa thuận vui vẻ. Cháu không đồng ý cuộc hôn nhân này. Việc giữa anh và Tần Thi Giao là việc lớn của gia tộc, không đến được anh không đồng ý. Hơn nữa, Tần gia vốn là một gia tộc cấp thấp trong biên giới. Cuộc hôn nhân này vốn dĩ không phải môn đăng hộ đối. Nếu như không phải vì Thi Dân, cô đừng quá đáng quá. Đoan Mục Hy, đây là thảm án diệt môn, hôm nay vừa mới xảy ra. Đang chờ anh đi giải quyết đó. Việc của cảnh sát anh ấy cũng quản sao? Đây đương nhiên không phải là một vụ án tử vong bình thường. Trạng thái chết của người chết rất kỳ lạ. Hồn phách sau khi chết cũng mất đi một cách vô cớ. Tôi cũng là hồn sư, hay là để tôi đi kiểm tra trước? Nhà này mang họ Đoan Mục, không mang họ Tư Độ. Đoan Mục Hy, vụ án này rất quỷ dị. Linh giới đều đang mong chờ được nhìn thấy bản lĩnh của Dương Minh Tư Anh đó. Tôi biết, không cần cô phải nhắc nhở. Tốt nhất anh hãy hiểu rõ, nếu như làm mất mặt mũi của Đoan Mục gia chúng ta, thì mời anh hãy nhường vị trí. Còn có con ma đói này, tiện hắn lên đường. Dương Kính Hoa, đi thôi. Để em đi với anh. Tôi có anh Linh, không cần đến cô. Đừng kéo tôi có thể đi được mà. Đoan Mục Hy, anh thả tay ra đi. Đoan Mục Hy, thả tay ra. Thi thể đâu? Hung khí đâu? Bị cảnh sát đưa đi rồi. Chết không có đối chứng rồi, còn điều tra gì chứ? Chúng ta đã quay lại thời điểm xảy ra vụ án à? Đây là Lâm Kiến Quốc. Anh quen sao? Quá quen đi ấy chứ. Một nhà từ thiện lớn. May nhờ có ông ấy tài trợ cho tôi mới có thể học hết cấp 3. Mày lại đến làm gì? Ba, con tìm ba thì có việc gì được chứ? Chẳng qua là hết tiền rồi thôi. Mày ngoài cái chuyện thiếu tiền ra thì mày còn biết làm gì nữa? Sự nghiệp tao vất vả gây dựng lên, sớm muộn cũng bị quỷ quại ở trong tay mày thôi. Ba, tôi sợ nếu như không đến tìm ba thì ba thật sự sẽ quên ba còn có đứa con trai này. Hãy còn đôi tiền à? Chờ tôi chết đi rồi tính. Khốn kiếp. Đây là ngoài ý muốn sao?
Ba, lời nói này là ba nói đó nhé. Nhưng mà không ngờ ngày này lại đến sớm như vậy. Thật là một người con hiếu thảo. Nếu tôi có một đứa con trai như thế này, tiền cũng sẽ được dùng làm từ thiện thôi. Không còn có thể nữa đâu. Anh đã đoạn tự tuyệt tôn rồi. Cái chết này quá kỳ lạ. Thần chết đến rồi à? Cũng là rất kỳ lạ. Người sau khi chết, linh hồn thường mắc kẹt ở nơi chết. Nhưng linh hồn của hai cha con này đều không thấy đâu. Hơn nữa trong quá trình chết cũng không để lại bất kỳ manh mối nào. Manh mối sẽ có thôi. Cũng có thể là oán linh quấy phá. Đoan Mộc Hy, thật sự có quán linh kìa. Ra đây đi. Em thấy anh mặc ít quá. Đêm lạnh, em sợ anh bị lạnh. Tần Thi Giao, không phải quán linh. Vậy vừa rồi là thế nào chứ? Việc tốt anh làm đó, anh còn hỏi ai chứ? Tôi có bản lĩnh như vậy sao? Những khóa linh có thể dùng sức mạnh của tôi. Chỉ cần ý chí của anh đủ mạnh thì chuyện gì cũng có thể làm được. Lên. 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 Không có phản ứng. Nè, Đoan Mộc Hy. Đừng buồn nhé. Nhìn anh ấy hung dữ thế thôi, thực ra rất quan tâm đến cô, sợ cô gặp nguy hiểm. Tuy em không có năng lực đặc biệt, nhưng cũng có thể giúp anh kiểm tra giấy tờ, làm tham mưu cho anh. Anh cũng thật là lòng tốt của con gái người ta. Thái độ anh tốt chút. Tôi có anh linh của tôi là đủ rồi. Nhiều thêm sẽ chỉ làm phiền thôi. Anh ấy nói cũng có đạo lý. Con gái mà chém chém giết giết rất nguy hiểm. Em là vợ sắp cưới của anh, có nghĩa vụ ở bên cạnh anh. Anh nhìn xem dáng vẻ anh linh của anh, trông anh ấy có thể bảo vệ được anh không? Được rồi, được rồi. Hai người nói đều rất có lý. Dù sao thì hai người không phải là người bình thường, còn tôi chỉ là một con ma bình thường thôi. Thế này nhé, Tần Thi Giao ở lại, còn tôi đi. Tại sao cô không chịu nghe lời của tôi? Chuyện gì em cũng có thể nghe theo anh, ngoài việc bắt em rời xa anh. Hai người không cảm thấy tôi dướng mắt sao? Cái chết cha con Lâm Kiến Quốc rất ly kỳ. Trong này nhất định có ẩn tình. Rốt cuộc chúng ta đã bỏ sót điều gì? Chủ yếu anh quá lơ là cảm nhận của Tần Thi Giao. Đừng có không muốn nghe. Loại người như anh á, ở trong phúc mà không biết phúc. Người no không biết người đói đang đói. Có phải anh không thích con gái không? Này, Đoan Mộc Hy, tôi ngủ chỗ nào? Tôi không ngủ chung một chiếc giường với anh đâu. Anh thiếu tình yêu cũng đừng có tìm ở trên người tôi chứ. Nằm lui ra chút đi.
đồ cổ à? Dương Ninh, ta đặc biệt đúc cho huynh một thanh kiếm. Huynh xem có phù hợp hay không? Tà ma quá. Khơi chạy hưởng thù. Tên ngốc nào đang chiến đấu với boss vậy? Đánh hết tiểu quái cho tôi. Không nhìn thấy mặt đất à? Không biết tránh sao? Pháp sư, anh là đồ cổ à? Đồ ra nữ lưu manh vậy? Hỗn hào hơn cả mình. Ai đó? Cô là Tần Thi Giao à? Tôi phải giết người diệt khẩu. Tôi đảm bảo sẽ không nói ra bộ mặt thật của cô đâu. Miệng của người chết mới chặt. Tôi đã chết rồi. Cô không cần giết tôi đâu. Sắp chết rồi, sắp chết rồi. Trợ tá đâu? Chúng tôi sắp bị chết hết rồi. Hỏng rồi. Đây là trận đấu đồng loại. Trợ tá ít ngu ngốc. Treo mấy chết cả đội. Nói cô đúng không? Cô đừng có vội. Đừng vội. Tôi có cách. Nào. Anh được đó. Game đánh không tệ. Quả nhiên biết chơi. dáng vẻ tiên nữ của cô là giả bộ cho Đoan Mộc Thiên nhìn à? Tôi cũng phải cố gắng để xứng với anh ấy chứ. Tiểu tử đó chẳng phải chỉ là có chút tiền, có chút cao, có chút đẹp trai thôi sao? Cô cũng không cần phải nhường nhịn anh ta. Lòng tự trọng, khi anh yêu một ai đó thì bị chó ăn mất rồi. Chưa từng yêu đúng không? Chết rồi vẫn còn là trai tân. Cô im miệng cho tôi đi. Có thể có chút tinh thần nhân đạo được không? Anh vốn dĩ là người chết, không cần nhân đạo. Không được, không được, không được để cho anh ấy nhìn thấy dáng vẻ này của tôi. Chơi game trực tuyến thật không giống thục nữ. Sao ký quại hình tượng thục nữ của tôi? Anh đến đây làm gì? Sao thế? Ghen à? Không. Vậy thì anh quan tâm làm gì chứ? Anh là ảnh linh của tôi, đương nhiên sẽ cho tôi quản lý rồi. Mau chóng quay về cho tôi. Huynh tỉnh rồi à? Lại đến nơi này. Rốt cuộc ngươi là ai? Ta mới rời đi mấy ngày mà Huynh lại không giận ra ta nữa sao? Đại ca, anh làm gì vậy? Có phải anh chạm vào kiếm Lạc Nguyệt rồi không? Chạm vào rồi. Sao thế? Tôi còn muốn hỏi anh đấy. Tại sao trong đầu của tôi luôn có một số hình ảnh rất kỳ lạ? Tại sao lần đầu tiên anh gặp tôi, anh đã biết tên của tôi? Tại sao có phải là tôi làm ảnh linh cho anh? Có một số chuyện anh biết càng ít càng tốt. Sau này không được phép chạm vào kiếm Lạc Nguyệt nữa.
Anh bớt lề mề lại cho tôi. Anh giải thích rõ cho tôi biết đi. Có phải anh có bí mật gì không thể cho người khác biết? Sau này anh còn dám cưỡi lên người tôi nữa, thử xem. Các anh... Tôi đi tắm rửa. Dương Kính Hoa, đừng có hiểu lầm nha. Tôi và anh ta cùng giới thì đẩy nhau. Huống hồ con người và ma chúng ta có những con đường khác nhau. Làm phiền một lát. Bà cô nói tôi thông báo với mọi người. Lại xảy ra chuyện rồi. Lại có người chết sao? Giao Giao, cô không có năng lực tự bảo vệ thì đừng đi theo nữa. Không sao đâu. Đó một khi sẽ bảo vệ tôi. Từ đồ luật à, từ nhỏ anh lớn lên cùng với Đoan Một Khi, có thể tiết lộ một chút anh ta có nhược điểm gì không? Nhược điểm? Ngày trước không có, bây giờ có rồi. Nói mau đi, là gì vậy? Là anh. Tôi? Thẩm Mạn, 25 tuổi, tốt nghiệp học viện âm nhạc. Thoạt nhìn không có bất kỳ liên quan gì đến cha con nhà Lâm gia. Em gái xinh đẹp thế này cũng gặp bất hạnh. Quá đáng tiếc. Người ta giỏi hơn anh nhiều. Tuy sau khi tốt nghiệp không có công việc, nhưng đồ dùng đều là hàng hiệu. Đoan Một Khi à, tôi cảm thấy trong này chắc chắn có manh mối quan trọng. Hãy chúng ta vào trong xem đi. Tuy là không biết mối liên quan giữa hai vụ án chết người, nhưng hung thủ rõ ràng cùng một người, cùng không để lại dấu vết, cùng tàn ác. Trọng điểm là quán linh hại người đều sẽ có quy luật để tìm. Ví dụ như điểm chung gì đó của người chết, hoặc cùng tham gia vào một việc gì đó. Nè, hai người xem đi. Không đúng. Hai người có cảm thấy nơi này lẽ ra vẫn còn một người nữa? Người con gái này hình như tôi đã gặp ở đâu rồi.
đại, bảo vệ tôi. Anh trọng sắc khinh bạn. Ai là bạn của anh chứ? Tốt lắm, tôi vẫn nên chạy là thượng sách. Nhưng khói linh có thể sử dụng sức mạnh của tôi. Chỉ cần ý chí của anh đủ mạnh mẽ thì chuyện gì cũng có thể làm được. Người chết tại sao còn phải làm khổ người chết? Bên kia có hai người sống. Cô hãy nhầm vào bọn họ ý. Anh nói anh quen cô ấy là chỉ lần ở nhà máy phế liệu đó sao? Tôi quen cô ấy khi cô ấy còn sống. Cô ấy tên là Diêu Nhược Y, là sinh viên khoa âm nhạc. Trước đây có từng đến cửa hàng của tôi mua truyện tranh. Nghe nói bên ngoài thuần khiết nhưng bên trong phóng đãng, ám muội cùng rất nhiều phú nhị đại. Sau đó bị rất nhiều người biết chuyện, trên mạng cũng bị người ta bóc phốt. Trường học lại đuổi học cô ấy, không còn mặt mũi gặp ai nên đã tự sát. Theo như địa chỉ trên mạng nói, chắc là ở nơi này. Ai đó? Xin hỏi, cô là mẹ của Diêu Nhược Y sao? Các người cút ra ngoài cho tôi. Cô à, chúng cháu là bạn học của Diêu Nhược Y. Bạn học của con bé. Không có một ai tốt hết. Cút ra ngoài. Nói cho cô ấy biết Thẩm Mạn chết rồi. Cô à, cô có biết Thẩm Mạn chết rồi không? Cô ta chết rồi à? Cô ta chết như thế nào? Chết rất quỷ dị. Không chỉ có cô ấy, Lâm Kiến Quốc và Lâm Thiên cũng chết rồi. Chết rồi. Bọn chúng đều chết rồi. Chết cả rồi. Bọn chúng chịu quả báo rồi. Bọn chúng chịu quả báo rồi. Cô à, rốt cuộc là như thế nào? Cha con Lâm Cha và Thẩm Mạn rốt cuộc đã làm chuyện gì? Ngày đó của 3 năm trước, thằng súc sinh họ Lâm nhìn trúng Nhược Y nhà chúng tôi. Con cái tôi cũng không ngốc, biết nó không phải thật lòng. Quan hệ của Nhược Y và Thẩm Mạn rất tốt, nhưng không ngờ Lâm Thiên là một thằng súc sinh. Nó đã hủy hoại con cái tôi hoàn toàn. Bà của Lâm Thiên đã mua chuộc hiệu trưởng. Tôi muốn báo cảnh sát, nhưng không có chứng cứ. Hơn nữa, bên ngoài đều đồn đại
là Nhược Y nhà chúng tôi chủ động câu dẫn. Thật quá vô liêm sỉ. Sao có thể làm ra loại chuyện như vậy? Thật sự là ta không có đứa con gái vô sĩ như mày. Mày còn có mặt mũi khóc nữa à? Đều tại tôi. Đều tại tôi. Lúc đó tôi thấy mất mặt, còn mắng nó không biết liêm sỉ. Không ngờ lại ép nó đến đường cùng. Đều tại tôi. Chuyện đã qua rất lâu rồi. Dù Nhược Y muốn báo thù, tại sao phải chờ đến bây giờ? Cô à, sự tình không đơn giản như vậy đâu. Cô có thể đưa tro cốt của cô ấy cho tôi không? Không được. Các người muốn làm gì? Bây giờ cô ấy trở thành quản linh đi làm việc xấu khắp nơi. Nếu như tôi không sửa đổi cho cô ấy, thì sẽ có thêm nhiều người vô tội hơn bị hại. Ai vô tội chứ? Hả? Tên súc sinh hại chết con bé, hay là những người ném đá vỗ tay, nói lời cợt nhã chứ? Bọn chúng vô tội. Vậy Nhược Y của tôi không phải vô tội sao? Nếu thật sự là Nhược Y quay về báo thù, những người đó cũng đáng tội. Bây giờ tôi biết bọn chúng đã chết rồi. Bà già đây, có chết cũng nhắm mắt được rồi. Các người đi đi. Đi đi. Tôi không muốn nhìn thấy các người. Nói không được, cướp đi. Không hay lắm. Quan có độ nợ có chủ. Cút ra khỏi nhà tôi. Nhược Y. Nhược Y là con sao? Có phải con quay về thăm mẹ không? Con còn trách mẹ không? Nhược Y. Nhược Y. Lần này mẹ nhất định sẽ bảo vệ con. Nhược Y. Nhược Y. Lần này mẹ nhất định sẽ bảo vệ con. Dương Kính Hoa, anh là anh linh của anh ấy. Trong lúc thầy chốt, một chút anh cũng không giúp được gì sao? Nhược Y, đừng sợ. Đừng sợ. Lần này mẹ nhất định sẽ giúp con. Nhược Y, đừng sợ. Dương Kính Hoa, mau bỏ kiếm Lạc Nguyệt xuống. Các người muốn khiến ta rơi vào địa ngục, vậy thì ta sẽ khiến cho mọi nơi đều trở thành địa ngục. Không. Tôi không cố ý đâu. Tôi không biết gì hết. Không sao. Chờ tôi siêu độ cho Dương Nhược Y xong rồi tính tiếp.
Mẹ, là con. Nhược Y, là con sao? Nhược Y, Nhược Y, con nói chuyện đi. Mẹ, là con. Con đã sớm không hận nữa rồi. Càng không trách mẹ đâu. Con cứ mãi ở lại dân gian không rời đi. Không phải vì để trả thù, mà là con không yên tâm về mẹ. Hãy coi như vì đứa con gái này, mẹ nhất định phải sống thật tốt. Kiếp sau con vẫn sẽ làm con gái của mẹ. Dương Nhược Y, tôi hỏi cô, có phải có người ở phía sau khống chế cô? Người đó là ai? Đúng thế. Tránh ra. Để tôi đi. Đừng lo lắng. Không được. Anh ấy bị thương nặng như thế, phải đi bệnh viện. Nhưng Tần Thi Giao cứ không nghe tôi. Bệnh viện không cứu được. Có thể cứu Đoan một khi chỉ có Tần Thi Giao. Dương Minh Tư đều là những người bẩm sinh có thể chất đặc biệt. Loại thể chất này khiến cho bọn họ có năng lực mạnh mẽ có thể trấn áp ma quỷ, nhưng lại yếu hơn người bình thường. Tuổi thọ đều rất ngắn ngủi, trừ khi có một cơ thể thuần dương bẩm sinh sẵn sàng hy sinh mạng sống của mình, dùng mật pháp để kéo dài tuổi thọ cho họ. Ý anh nói là Tần Thi Giao dùng tính mạng của bản thân để đổi lấy tính mạng cho anh ấy. Nếu không, con gái của gia tộc thấp kém Tần gia sao có thể giới được cành cao Dương Minh Tư chứ? Khi tôi còn sống, luôn dựa vào sự giúp đỡ của người khác. Không ngờ bây giờ chết rồi cũng vẫn vô dụng như vậy. Vậy mà lại hại bạn của mình. Đúng là đồ vô dụng. Thân là Ảnh Linh, không bảo vệ được Dương Minh Tư, ngược lại còn hại anh ấy. Anh cũng đừng quá tự trách. Dù sao anh ấy có lỗi với anh mà. Vốn dĩ anh không cần phải chết. Sao thế? Anh không biết à? Tôi còn có chút việc. Lời vừa nói anh đừng để tâm. Ai cho cô giúp tôi chứ? Nghỉ ngơi 2 ngày là ổn. Anh đỡ hơn chưa?
Tôi nói rồi, tôi không cần người vợ như cục pin. Đầu em đau quá. Anh lừa được bản thân anh chứ không lừa được em đâu. Em biết anh chính là quá thích em nên mới không nỡ cưới em. Tất cả các đời Dương Minh Tư không có ai có thể sống quá 30 tuổi. Đừng ngốc nữa. Vậy nên anh hãy mau chóng cưới em đi. Dù sao thì sớm muộn gì em cũng sẽ tái giá. Anh để những vụ giết người cướp linh hồn xảy ra hết lần này đến lần khác mà không thể ngăn cản. Còn có tên ảnh linh này lại dám giết chủ. Danh tiếng của Đoan Mục gia chúng ta đều đã bị các người hủy hoại rồi. Dương Kính Hoa làm tôi bị thương chỉ là ngoài ý muốn, không có liên quan gì đến chuyện lần này. Còn về 3 linh hồn bị mất kia, tôi đảm bảo trong vòng 3 ngày sẽ tìm về. Tưởng tôi không biết sao. Anh bị kiếm Lạc Nguyệt làm bị thương, bây giờ linh lực đã bắt đầu bị mất đi rồi vậy. Bà ơi, bà nhìn Đoan Mục Thi Dân này đi. Luôn miệng nói về quy tắc gia tộc mà sau lưng lại còn đánh lén gia chủ. Chính là không chịu nổi người khác được sống tốt. Đôi chim liền cánh, cây liền cành chúng cháu sắp bị phá nát rồi. Được rồi. Đoan Mục à, mau chóng kết thúc vụ án đi. Giờ để ta chuẩn bị hôn lễ cho các cháu. Dân, thưa bà. Đi thôi. Một năm không may mắn, một nơi đầy thị phi. Ông nội đây tôi sẽ nghe lời các người sao? Tôi nhớ lại cảnh đêm trước khi tôi chết rồi. Anh chỉ cần trả lời tôi một vấn đề. Lúc đó có phải anh có năng lực cứu tôi không? Rất tốt. Coi như chúng ta quà nhau. Dương Kính Hoa, anh làm gì vậy? Hôm nay là tuần thức của anh. Nếu như không có nhận khóa hồn thì linh hồn của anh sẽ không thể tiếp tục tồn tại. Tôi không quan tâm. Cho dù là hồn bay phách tán, còn tốt hơn là lúc nào cũng bị tính kế. Đoan Mục Khi, đừng có tôi là tên ngốc. Từ sự sống đến cái chết của tôi, sau đó trở thành ảnh linh của anh, tất cả đều nằm trong kế hoạch của anh đúng không? Tôi coi anh là huynh đệ. Sợ là anh chưa từng coi tôi là bằng hữu. Xin lỗi. Tôi không quan tâm anh rốt cuộc là ai,
cũng không quan tâm anh rốt cuộc có âm mưu gì. Tôi vô dụng, không cách nào khiến cho bản thân được sống tốt. Nhưng ít ra vẫn có thể quyết định có nên tiếp tục làm quỷ. Ảnh lên đây, ông đây không làm nữa. Chuyện này rốt cuộc là như thế nào? Sư phụ, sự tình phức tạp hơn nhiều so với suy nghĩ của con. Hơn nữa con bị kiếm Lạc Nguyệt làm bị thương, linh lực dần dần tiêu tan. Xin sư phụ hãy giúp con. Sư phụ, người có thể giúp con chỉ có thể là bản thân con. Con không biết nên làm thế nào. Thật là ngu ngốc. Sư phụ tuy mắt mù nhưng tâm sáng, còn con tuy mắt sáng nhưng tâm lại bị mù quáng bởi những cảm xúc trần tục. Sư phụ đã sớm đoán được con sẽ u mê không ngộ ra, vậy nên đã viết xong đáp án rồi. Ở ngay phía dưới bên trái đệm hương bộ. Sư phụ quả nhiên mắt mù nhưng tâm không mù. Bên trái của ta. Trả vỏ vào kiếm, trả kiếm vào vỏ. Nhưng kiếm Lạc Nguyệt là kiếm không vỏ. Có vỏ hay không trong lòng con tự biết, nhưng đối với anh ấy không công bằng. Công bằng hay không liên quan gì đến ta. Đi đi, đi đi. Ngũ độc kinh. Ngũ hành, hỏa, kim, thủy. Không đúng, sẽ còn 2 người nữa phải chết. Nhưng Dương Dực Y đã được siêu độ rồi. Thằng Tranh, cái đột quỷ đoản bệnh. Lúc cậu còn sống, chị không thể chăm sóc tốt cho cậu. Cậu sang bên đó phải nhớ sống tốt nhé. Nếu như gặp được ba mẹ của cậu, không được phép giận bọn họ, nhớ chưa? Nếu cậu thiếu thốn thứ gì thì hãy báo mộng cho chị, nói cho chị biết một tiếng. Chị sẽ đút cho cậu. Bớt lo lắng cho tôi đi. Chị xem chị đã bao nhiêu tuổi rồi, còn không lấy chồng. Anh chính là nó. Nghe nói em trai cô ta chết rồi, được đến 10 mấy vạn. Cô ấy không phải là em trai của tôi không được cầm số tiền đó. Không phải em trai ruột thì cô nuôi nó làm gì? Coi chúng tao là kẻ ngốc à? Lục cho tao. Thứ chó má này, đừng có đụng vào đồ của tôi. Không được phép làm bừa. Đừng làm bừa. Trên người cô còn chưa lục soát nữa. Làm gì vậy?
Đừng đụng vào người tôi. Đừng đụng vào tôi. Dừng tay. Sao anh lại đến đây? Tôi đi ngang qua thôi. Nếu như làm phiền thì bây giờ tôi sẽ đi. Tiểu tử mày nói chuyện với ai vậy? Bớt giả thần giả quỷ đi. Anh biết mà, tôi không thể ra tay với người còn sống. Muốn xả giận thì tự làm đi. Gặp quỷ rồi. Mau đi thôi, lão đại. Chuyện này là thế nào? Thằng Tranh, là cậu sao? Thằng Tranh, chị biết là cậu mà. Có phải cậu đang ở gần đây không? Thằng Tranh, nói cho chị biết cậu ở bên đó có tốt không? Nói cho chị biết cậu có kết giao bạn mới không? Chị yên tâm đi. Bây giờ tôi sống tốt lắm. Ăn ngon, mặc đẹp, ở nhà rất lớn. Ông chủ là tên ngốc, công việc rất nhàn hạ, phúc lợi càng không phải nói rồi. Chị hãy yên tâm nhé. Tôi sống rất tốt. Bây giờ tôi mới nhận ra tôi thực sự đã chết rồi. Sau này sẽ không còn bất cứ mối quan hệ nào với thế giới này nữa. Qua nửa đêm, anh sẽ không thể ở lại nhân gian như một linh hồn nữa, trừ phi làm ảnh linh của anh. Tôi nợ anh một lời giải thích. Kiếm Lạc Nguyệt chính là thanh bảo kiếm của Chiên Mục Tư Đoan Một Lạc Nguyệt đầu tiên của Đoan Mục gia chúng tôi. Đoan Mục Lạc Nguyệt, đúng. Đó chính là người giống y hệt với anh. Ở trong ảo tưởng mà anh đã nhìn thấy, ông ấy từng là Dương Mục Tư mạnh mẽ nhất của Đoan Mục gia chúng tôi. Sau khi chết, rơi vào ma đạo, sau đó bị một người phong ấn vào trong huyết mạch của chính mình, mà người đó chính là tổ tiên của anh, Dương Linh. Tôi cứ nghĩ rằng đó chỉ là truyền thuyết. Tuy nhiên kiếm Lạc Nguyệt bắt đầu xuất hiện hiện tượng kỳ lạ. Tinh thần tôi bất an, hiểu rằng chỉ có thể tìm được hậu nhân của Dương Linh mới có thể tìm hiểu rõ nguồn gốc của hiện tượng bất thường. Sau khi tìm thấy anh, tôi chắc chắn anh là huyết mạch cuối cùng của Dương Đình. Phong ấn sắp được gỡ bỏ. Đoan Mục Lạc Nguyệt muốn mượn thân thể của anh để trùng sinh. Chỉ khi anh chết đi mới có thể ngăn cản Lạc Nguyệt quay lại nhân gian. Hiểu rồi. Nếu như Đoan Mục Lạc Nguyệt quay lại nhân gian, từ lúc đó chắc chắn sinh linh lầm than. Cũng chính là chỉ cần hy sinh một mình ông đây thì mới có thể giải cứu muôn dân. Xin lỗi. Không cần. Dù sao thì anh không cứu tôi cũng sẽ bị tổ tiên của anh cướp đi thân xác. Chẳng thà chết đi cho xong. Vì anh hùng vì dân trừ hại này, tôi đây sẽ làm. Đúng rồi. Còn một việc nữa. Lâm Kiến Quốc chết do kim, Lâm Thiên chết do hỏa, Thẩm Mạn chết do thủy. Ngũ hành không là ngũ độc. Có ngũ độc ở sâu trong lòng người: tham, sân, si, mạn, nghi. Tham thuộc hỏa, sân thuộc kim, si thuộc mộc, mạn thuộc thủy, nghi thuộc thổ. Sử dụng một phương pháp đặc biệt giết chết người có ngũ độc tâm nặng thì có thể lợi dụng ngũ độc hoàng hồn đại pháp
hồi sinh vong linh. Tôi nghi ngờ có người đang lợi dụng tà thuật này, sợ là sẽ vẫn còn người chết nữa. Có người muốn hồi sinh Đoan Mục Lạc Nguyệt. Ta vốn dĩ muốn mượn cơ thể của hậu nhân Dương gia quay lại nhân gian, nhưng ta không ngờ lại bị hậu nhân của mình làm hỏng đại sự. Tiểu tử, cậu có đồng ý giúp ta một sức không? Tôi rất vinh hạnh, đại nhân. Tôi biết tôi là ai rồi. Đây là biểu tượng khi Dương Nhật Y mất tích, để lại trên người của tôi. Tư Đồ Luật, sao có thể là cậu ấy chứ? Thì ra anh là kẻ đã khống chế Dương Nhật Y, là kẻ chủ mưu đằng sau vụ giết người. Đừng giận, giận sẽ không xinh đẹp nữa đâu. Có phải anh bị điên rồi không? Anh không phải điên, anh chỉ là quá yêu em. Từ nhỏ anh đã thích em rồi, nhưng trong mắt em chỉ có tên Ngụy Quân tử Đoan Mục Hy. Có cần kéo dài mạng sống không đại ca? Anh sẽ để cho em hiểu được, chỉ có anh mới xứng đáng làm người đàn ông của em. Chờ khi tổ tiên quay lại, không chỉ Đoan Mục gia của hắn ta, mà cả cái thiên hạ này đều sẽ là của anh. Giao Giao, em sắp trở thành người phụ nữ quyền lực nhất thiên hạ rồi. Tần Thiên Giao, Tư Đồ Luật có vấn đề, cô hãy cẩn thận một chút. Gia chủ đại nhân cũng biết quan tâm người khác à? Chỉ tiếc là có chút muộn rồi. Sao thế? Tư Đồ Luật bắt Tần Thiên Giao rồi. Không lẽ hắn ta cũng là một trong ngũ hồn? Đi. Đừng đụng vào tôi. Uổng công Đoan Mục khi có anh là anh em. Anh em cái con khỉ gì? Tôi chỉ là một con chó của Đoan Mục và hắn ta. Còn em nữa, em chẳng qua chỉ là một cục pin của Đoan Mục Hy mà thôi. Em và hắn ta có gọi là tình yêu không? Cho đi nhưng không nhận được hồi đáp, đấy không được gọi là tình yêu. Giao Giao à, chỉ có anh là trung thành với em. Anh khiến tôi buồn nôn. Cảm giác nơi này không đúng lắm. Hay là để mình tôi đi vào trong đó. Tác dụng của ảnh linh chính là bảo vệ chủ nhân. Đến vừa đúng lúc, tự mình dâng lên tận cửa. Em yêu à, anh lập tức cho em nhìn thấy một vở kịch hay. Chúng ta đã bị gài trận pháp. Linh lực của tôi trong trận pháp sẽ bị tiêu tan nhanh hơn. Cẩn thận. Hậu nhân của Dương Linh, cậu đúng là làm mất mặt tổ tiên của cậu. Ai? Ra đi. Khi cậu sống là một con sâu, khi chết còn không bằng một con chó. Cậu có muốn quay lại nhân gian không? Tôi có thể hồi sinh cậu, cho cậu tiền bạc vô số, quyền lực, sự giàu có, trở thành bề trên. Ngu ngốc, con còn không hiểu sao?
Tuy con đã tiêu diệt cơ thể của Dương Kính Qua, nhưng Đoan Mục Lạc Nguyệt có thể mượn ngũ độc hoàng hồn đại pháp từ linh hồn của Dương Kính Qua trở lại dương gian. Dương Kính Qua thị phi không phân, thiện ác không đổi. Ngũ độc trong cậu ta chính là sơn độc. Con bắt buộc phải đánh tan hồn phách của cậu ta mới có thể ngăn cản Đoan Mục Lạc Nguyệt. Vậy tôi phải trả giá gì? Không cần phải trả giá gì cả. Chỉ cần cậu hãy lấy đi tính mạng của Đoan Mục Hy. Cho dù cậu không giết hắn ta thì hắn ta cũng sẽ tiêu diệt cậu. Khi anh ấy ám sát con thì con biết Đoan Mục Lạc Nguyệt sẽ nghĩ mọi cách để trở lại nhân gian. Lạc Nguyệt đem một sợi tàn hồn gieo vào trong linh hồn của Dương Kính Qua. Còn cậu ấy chính là vỏ của kiếm Lạc Nguyệt. Vậy con còn chờ gì nữa? Chờ để ma đồ trở lại nhân gian để sinh linh lầm than sao? Hắn ta từ đầu đến cuối đều đang lợi dụng cậu. Đối với loại người như hắn ta, thấy chết không cứu có khác biệt gì đang chính tay giết chết cậu đâu. Dựa vào đâu hắn ta có thể quyết định sự sống chết của cậu? Người này đã nghi rất nặng. Nếu không cũng sẽ không bị Đoan Mục Lạc Nguyệt khống chế ám sát con. Con vẫn chấp mê không ngộ ra sao? Chúng ta bị mắc kẹt trong ảo ảnh. Trong ảo ảnh đều là ảo tưởng. Tôi biết. Mau đi cứu Tần Thi Giao. Anh cho rằng sẽ diễn vở kịch anh em tương tàn sao? Tư độ luật. Không phải ai cũng có trái tim đen tối như anh. Em yêu. Em quá không hiểu anh rồi. Vừa rồi không cần biết là ai chết, cũng đều là may mắn của hắn. Chỉ tiếc là bọn chúng không nhẫn tâm làm tổn hại đối phương. Vậy thì anh chỉ có thể để cho bọn chúng song túc song phi thôi. Anh có ý gì? Nếu như bọn họ không thích kế hoạch A thì anh sẽ chuẩn bị cho họ kế hoạch B, để cho Đoan Mục Hy tận mắt nhìn thấy em trở thành người phụ nữ của anh. Em đoán xem hắn ta liệu có hối hận rằng đã chết quá muộn không? Tư đồ luật, cậu dừng tay cho tôi. Chúng ta lớn lên bên nhau từ nhỏ, tình như thủ túc. Tại sao cậu lại làm như vậy? Anh em. Được. Nếu như anh coi tôi là anh em thì bây giờ anh hãy thề quỳ bỏ hôn ước với Giao Giao, mãi mãi không gặp lại cô ấy. Không chịu sao? Được thôi. Anh hãy bỏ kiếm Lạc Nguyệt ở trong tay ra, quỳ xuống bò lại đây cầu xin tôi. Anh đừng quan tâm tới hắn ta. Anh mau đứng lên đi. Không cần phải để tâm đến kẻ điên này. Hắn ta đã bị Đoan Mục Lạc Nguyệt khống chế rồi. Đã bị điên rồi. Đây là tế đàn của ngũ độc hoàng hồn trận. Cậu muốn triệu hồi Đoan Mục Lạc Nguyệt. Không sai. Nếu tình cảm trước đây, chúng ta có thể thương lượng. Nếu như anh tự sát, tôi sẽ phá hủy tế đàn này đi, thiên hạ thái bình. Nếu như anh dám phản kháng, tôi sẽ mời tổ tiên của anh ra đây. Không phải anh rất để tâm tới thiên hạ sao? Tôi xem anh sẽ chọn như thế nào. Đoan Mục Hy. Giao Giao, em hãy nhìn xem, bây giờ hắn ta yếu đuối biết bao. Hắn ta còn có thể sống được mấy ngày, dựa vào đâu mà có được em? Đừng bảo. Đừng bảo. Anh ấy sống 1 năm, tôi sống 1 năm.
Anh ấy sống một ngày, tôi sống một ngày. Xứng hay không xứng, tôi nói mới tính. Là các người ép tôi. Đều tại các người ép tôi. Nhanh tránh ra. Nhân gian. Cuối cùng ta cũng trở lại rồi. Đoan Mục Lạc Nguyệt. Nghìn năm rồi, rượu đã không còn mùi vị nữa. Sao tế phẩm còn thiếu một người vậy? Đại nhân, đây chính là người cuối cùng. Không hổ là hữu nhân của ta. Tiếc là vẫn quá yếu đuối. Tha cho ngươi một mạng. Cô gái này sơn độc cũng không ít. Dùng tạm vậy. Thi Giao. Đại nhân, ai cũng được, nhưng đừng đụng tới cô ấy. Ngươi đang nói chuyện với ta sao? Cái thứ không biết điều. Ở đây có mình ngươi có suy độc nhiều nhất. Nếu ngươi không nỡ cô ta, vậy thì để ngươi làm đi. Dương Kính Hoa, anh mau quay lại. Dương Kính Hoa, tôi tin anh. Dương Kính Hoa. Đây là loại dương minh tư gì chứ? Đây rõ ràng là ác ma nuôi quỷ hại người. Loại người như này nên phải đốt chết hắn ta. Đốt chết hắn ta đi. Các người điên rồi sao? Cô ấy đã phải trả giá bằng tuổi thọ của mình để thanh lọc quán linh của thế gian, bảo vệ các ngươi. Sao các ngươi có thể đối xử với cô ấy như vậy? Dừng tay. Dương Linh, đừng làm hại người khác. Hãy nhớ ước hẹn của chúng ta. Không. Đi đi. Từ đây trời cao đất rộng. Khác với ta. Huynh tự do rồi. Nhưng ta đã sớm từ bỏ tự do. Từ đây trời cao đất rộng. Nơi mà kiếp này ta muốn tới chỉ có một, chính là ở bên cạnh Huynh. Hồn bay phách tán đối với Huynh quá không công bằng. Ta nguyện phong ấn Huynh, đời đời ở bên cạnh Huynh, lấy kiếm Lạc Nguyệt làm bóng, lấy huyết mạch đời đời của Dương gia ta làm khế ước, cấp cấp như luật lệnh.
Lòng người có ngũ độc, không ai có thể thoát khỏi. Cho dù là ta, mọi người cũng sẽ mạnh mẽ nhờ sức mạnh của ta và nghi ngờ ta. Tới lúc đó, ta chắc chắn sẽ biến thành quán linh. Vậy nên, trước khi ta bị rơi vào ma đạo, hãy đánh tan hồn phách của ta, để tránh sinh linh lầm than. Ý huynh nói khiến cho hồn phách của huynh tan biến triệt để sao? Đúng thế. Nếu không, tâm ma nhất định sẽ lợi dụng hoàn hồn. Tới lúc đó, trên đời này người có thể trừ khử ta duy nhất chỉ có huynh. Đó chính là số kiếp của ta, cũng chính là ước hẹn của hai chúng ta. Ta hiểu rồi. Ta hiểu rồi. Dương Kính Qua, anh mau quay lại. Dương Kính Qua, tôi tin anh. Dương Kính Qua. Một ngày là linh, cả đời là ảnh. Linh khí cùng sinh, hồn mệnh không phân, âm dương hòa hợp, vạn vật bình yên. Chẳng phải chỉ hy sinh một mình ông đây thôi sao? Được kiếm Lạc Nguyệt cho tôi. Kiếm Lạc Nguyệt là kiếm diệt hồn. Anh cũng sẽ hồn bay phách tán theo nó. Không ngờ anh cũng có lúc lệ bề như vậy. Dương Kính Qua, ngươi đã nghĩ kỹ chưa? Ngươi can tâm cứ như vậy chết đi sao? Đi theo ta, ngươi muốn gì có đó. Tôi biết, máu của tôi mới chính là vỏ kiếm. Chỉ khi trả kiếm vào vỏ thì anh mới có thể hồi phục linh lực. Sao nào? Ảnh linh là tôi đây. Đạt tiêu chuẩn chưa? Dương Kính Qua. Ông đây đã sớm biết, ông ấy trời sinh chính là để làm anh hùng. Dẫn ở đâu ra vậy? Là thật sao? Không mua thì đừng lật. Lật cũ rồi thì phải đền tiền đấy. Xin chào.以为早已经错过了我的明天，困在这多年，一个人面对世界。忽然之间，整座城市纷纷飞了白雪，渐渐淹没这漫漫的长街。以为早已经错失了我的一切，直到遇见你，再给我一个世界。就算前路有多危险，就算命运善变，你说不要怕，要我勇敢一些。你冲他们去啊！在这看着，然后橙子过来了，没准。沈继红，快放下对线！
离开我。好在黑夜中有你在身后，就算全世界都放弃我，还有你温暖的手。好在你还没离开我，好在我们都有同样的执着。再来一个凶一点的，不看天灯，看他。我里面穿的是张木熙的，外面穿的是杨清华的，这叫合体。切呀，贝壳切一下。好在你还没离开我，这可能是我今生最后一次吃烧。的执着，就这样不离不弃，这样不眠不休。好在你还没离开我，好在黑夜中有你在身后，就算全世界都放弃我，还有你温暖的手。好在你还没离开我，好在我们都有同样的执着，就这样不离不弃。我很累，我非常累，我想睡觉。你累吗？内心只有一个字：困。